Kính chào bà con, cô chú, anh chị đang theo dõi kênh Miệt Vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và buôn bán được giá tốt. Sáng hôm nay, chúng ta cùng nhìn lại bức tranh thị trường lúa gạo với nhiều diễn biến đáng chú ý, đặc biệt trong bối cảnh khu vực Đông Nam Á đang đứng trước nguy cơ thiếu hụt nguồn cung. Trên thị trường quốc tế, áp lực đang gia tăng rõ rệt khi chi phí nhiên liệu và phân bón liên tục leo thang do tác động từ căng thẳng địa chính trị tại Trung Đông. Điều này khiến chi phí sản xuất nông nghiệp tăng mạnh, làm giảm biên lợi nhuận của nông dân và ảnh hưởng trực tiếp đến quyết định sản xuất trong vụ tới. Thực tế ghi nhận tại nhiều quốc gia trong khu vực cho thấy, không ít diện tích lúa đã đến kỳ thu hoạch nhưng bị bỏ lại do chi phí thu hoạch quá cao. Đồng thời, một bộ phận nông dân đang cân nhắc giảm diện tích hoặc tạm ngưng gieo trồng nếu đầu ra không được đảm bảo. Đây là tín hiệu cho thấy rủi ro suy giảm nguồn cung đang dần hiện hữu. Đáng chú ý, các tổ chức quốc tế cảnh báo nếu các tuyến vận tải chiến lược tiếp tục bị gián đoạn, đặc biệt tại các điểm trung chuyển quan trọng, thị trường lương thực toàn cầu có thể chịu tác động rõ rệt ngay trong nửa cuối năm nay. Trong khi đó, một số quốc gia như Philippines cũng đã đưa ra dự báo sản lượng lúa có thể giảm đáng kể, càng làm gia tăng áp lực lên cán cân cung cầu. Trong bối cảnh đó, xu hướng chung của thị trường thế giới đang nghiêng về khả năng tăng giá, khi chi phí đầu vào cao và nguồn cung tiềm ẩn rủi ro suy giảm. Nhu cầu tích trữ lương thực nhiều khả năng sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới. Quay trở lại thị trường trong nước, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hôm nay ghi nhận mặt bằng giá lúa tương đối ổn định, chưa có biến động lớn. Giao dịch mua bán vẫn duy trì nhưng ở mức thận trọng, phản ánh tâm lý quan sát thị trường của cả nông dân và thương lái. Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam có biến động nhẹ nhưng nhìn chung vẫn giữ được sự ổn định, cho thấy thị trường chưa chịu áp lực lớn trong ngắn hạn. Tuy nhiên, những tín hiệu từ thị trường quốc tế đang dần tạo nền hỗ trợ cho giá trong nước. Dưới góc độ chuyên môn, có thể nhận định rằng thị trường lúa gạo hiện đang bước vào giai đoạn tích lũy trong điều kiện rủi ro tăng. Các yếu tố bên ngoài đang dần chi phối xu hướng giá, trong khi thị trường nội địa vẫn đang trong quá trình hấp thụ thông tin và điều chỉnh kỳ vọng. Trong ngắn hạn, giá lúa nhiều khả năng sẽ tiếp tục duy trì trạng thái ổn định, có thể xuất hiện những nhịp tăng nhẹ cục bộ tùy theo từng khu vực. Tuy nhiên, về trung hạn, nếu áp lực chi phí toàn cầu tiếp tục kéo dài và nguồn cung bị thu hẹp, khả năng hình thành một chu kỳ tăng giá mới là hoàn toàn có cơ sở. Bà con nông dân nên theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc kỹ thời điểm bán ra, tránh bán vội khi giá chưa phản ánh đầy đủ xu hướng, nhằm tối ưu hiệu quả kinh tế cho vụ mùa. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường lúa gạo thế giới. Khu vực Đông Nam Á đang đối mặt nguy cơ thiếu hụt lương thực. Nguyên nhân chính: giá dầu tăng mạnh kéo chi phí vận chuyển, phân bón tăng. Xung đột Trung Đông-Iran làm gián đoạn chuỗi cung ứng. Nhiều nông dân giảm hoặc bỏ vụ gieo trồng do chi phí cao. Một số nơi Thái Lan lúa chín nhưng không thu hoạch vì không đủ chi phí. Philippines dự báo sản lượng giảm ít nhất 10%, có thể cao hơn. Cảnh báo: nếu eo biển Hormuz tiếp tục bị gián đoạn 20 đến 30 ngày, nguồn cung lương thực toàn cầu sẽ bị ảnh hưởng mạnh. Nhận định: thị trường thế giới đang chịu áp lực kép từ chi phí và nguồn cung, xu hướng nghiêng về tăng giá. Thị trường lúa gạo trong nước. Khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Giá lúa hôm nay ít biến động. Giao dịch ổn định nhưng còn chậm. Một số địa phương: An Giang nông dân neo giá, thường lái mua ít. Đồng Tháp nhu cầu chậm, giao dịch cầm chừng. Cần Thơ, Vĩnh Long, Tây Ninh, Cà Mau thị trường ổn định. Nhận định: thị trường nội địa đang giữ trạng thái ổn định thăm dò, chưa bứt phá. Giá gạo xuất khẩu Việt Nam. Gạo 5% tấm 440 đến 445 đô la trên 1 tấn. Gạo 100% tấm 333 đến 337 đô la trên 1 tấn. Gạo Jasmine 452 đến 456 đô la trên 1 tấn. Đánh giá: giá xuất khẩu duy trì mức cao, phản ánh nhu cầu quốc tế vẫn tốt. Giá gạo nguyên liệu thành phẩm. Gạo Y, R504 thành phẩm 9.500 đến 9.700 đồng trên 1 kg. Gạo nguyên liệu Y, R504 8.000 đến 8.100 đồng trên 1 kg. Tấm thơm 7.600 đến 7.700 đồng trên 1 kg. Cá 10.500 đến 11.500 đồng trên 1 kg. Nhận định: giá ổn định,
chưa có biến động lớn. Giá lúa tươi tại các khu vực: An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM 34 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. OM 5451 5.900 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y R504 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. OM 18 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. OM 3805 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. Japonica 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Nếp Long An, nếp 4625 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. VNR 98 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 kg. Hàm Châu 105 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. ST24 ST25 6.500 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Lúa Nhật 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Nàng Hoa 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. OM 18 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. OM 3805 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. Japonica 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. OM 5451 5.800 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y R504 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. Nếp 3 tháng rưỡi 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Nếp 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. VNR 98 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 kg. Hàm Châu 105 6.000 đến 6.300 đồng trên 1 kg. ST24 ST25 6.500 đến 6.900 đồng trên 1 kg. Lúa Nhật 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. OM 34 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. OM 5451 5.800 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y R504 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. OM 18 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. OM 18 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 kg. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. OM 3805 5.100 đến 5.400 đồng trên 1 kg. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 kg. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên 1 kg. OM 5451 5.800 đến 6.100 đồng trên 1 kg. Y R504 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. Giá gạo bán lẻ. Gạo nàng nhang 28.000 đồng trên 1 kg. Gạo trắng thường 16.000 đến 17.000 đồng trên 1 kg. Gạo thường 12.000 đến 14.000 đồng trên 1 kg. Gạo thơm 17.000 đến 22.000 đồng trên 1 kg. Gạo Jasmine 17.000 đến 18.000 đồng trên 1 kg. Gạo nàng hoa 21.000 đồng trên 1 kg. Gạo thơm Thái 20.000 đến 22.000 đồng trên 1 kg. Gạo Nhật 22.000 đồng trên 1 kg.
Thị trường thế giới rủi ro thiếu hụt nguồn cung đang hiện hữu rõ nét, trong khi chi phí đầu vào leo thang tạo lực đẩy mạnh lên mặt bằng giá, xu hướng tăng không còn mang tính cục bộ mà đang lan rộng trên toàn thị trường. Xuất khẩu Việt Nam duy trì được vùng giá cao và tương đối ổn định, cho thấy năng lực cạnh tranh vẫn vững, đồng thời hưởng lợi từ nhu cầu tích trữ gia tăng của thị trường quốc tế. Thị trường trong nước diễn biến giá tuy chưa bứt phá nhưng thể hiện sự giữ nền khá tốt, thanh khoản ở mức thận trọng khi cả bên mua và bên bán vẫn đang quan sát xu hướng. Tâm lý nông dân xu hướng neo lúa tiếp tục duy trì, phản ánh kỳ vọng vào một mặt bằng giá tốt hơn trong thời gian tới khi các yếu tố hỗ trợ ngày càng rõ ràng. Thị trường lúa gạo hiện đang bước vào giai đoạn tích lũy nâng nền với cấu trúc giá ngày càng vững chắc. Dù chưa xuất hiện đột biến trong ngắn hạn, nhưng các tín hiệu tăng trưởng đã hình thành rõ ràng hơn so với giai đoạn trước. Trong bối cảnh áp lực từ thị trường quốc tế chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, khả năng cao giá lúa trong nước sẽ dịch chuyển sang xu hướng tăng trong thời gian tới, đặc biệt ở phân khúc lúa chất lượng cao phục vụ xuất khẩu, nơi đang được hưởng lợi trực tiếp từ nhu cầu toàn cầu. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác những thông tin mới nhất mỗi ngày. Kính chúc bà con luôn mạnh khỏe, mùa màng bội thu, trúng mùa trúng giá. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.